I love you 3000. Every night, I dream the same dream. Chào bạn quay trở lại kênh của mình. Đây là kênh mình vẽ lại tất cả một số thứ xuất hiện trên Internet bằng các phần mềm của Adobe như Photoshop, Illustrator và InDesign.
inevitable. And I am Iron Man. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nhớ like, share, subscribe ủng hộ mình nha.